không ngờ vừa về đến sinh ra mắt viên sói. Tần Đạo Nhĩ tướng quân, tên ứng luôn với là chỗ sói rồi. Dạ, ứng luôn công tử đã trở lại và đang chờ lệnh. À, đã trở về chỗ đã vào phục mệnh. Xin tuân lệnh. Dưỡng tử đặt đầu phủ lễ, sinh ra mất mẫu thân, chúc con mẫu biên trường vĩnh cửu.